Xin chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đến với Savory Days. Ở trong video ngày hôm nay thì mình muốn giới thiệu với các bạn một món bánh mặn mà mình biến tấu từ cách làm của một món ăn đường phố rất được yêu thích tại Hàn Quốc là bánh mì trứng. Món bánh này thì rất mềm xốp và lại có cực kỳ đầy đủ thành phần dinh dưỡng, bởi vì ngoài bột, trứng và đường ra thì bánh còn có cả xúc xích, cả phô mát và có thêm cả rau nếu như bạn muốn nữa. Và chính vì vậy nên đây là một món bánh rất phù hợp để làm bữa sáng cho cả gia đình hay là làm bữa ăn xế cho các bé sau giờ tan học. Và chúng ta sẽ cùng bắt tay vào làm nhé. Ở trên hình là các nguyên liệu mà chúng ta cần để làm món bánh này, gồm có bột mì, sữa, trứng, xúc xích, hành lá và có hai thành phần quan trọng nữa mà mình thiếu mất ở trong hình, đó là bột nở và muối. Các bạn nhớ chuẩn bị thêm cả hai phần này nhé. Bước đầu tiên là chúng ta sẽ lấy 120ml sữa tươi cùng với 15ml giấm hay nước cốt chanh và chúng ta trộn thật đều. Chúng ta sẽ để hỗn hợp này khoảng tầm 10 đến 15 phút và axit ở trong giấm và chanh sẽ giúp cho sữa lên men và có vị chua nhẹ. Khi mà sử dụng loại sữa lên men này để làm bánh thì món bánh của chúng ta sẽ mềm xốp và thơm ngon, có độ ẩm tốt hơn so với cả khi mà dùng sữa tươi thông thường. Nếu như sống ở nước ngoài và có thể tìm mua được buttermilk thì các bạn có thể dùng buttermilk thay thế cho hỗn hợp này. Trong khi đợi sữa giấm thì chúng ta sẽ chuẩn bị các phần nguyên liệu mặn. Chúng ta trước hết sẽ thái nhỏ xúc xích theo cỡ hạt lựu. Chúng ta cũng thái hành lá thành các khoanh tròn và bào format mozzarella nếu như mozzarella chưa được bào sẵn. Bên cạnh mozzarella thì các bạn cũng có thể dùng parmesan hoặc là cheddar cheese. Sau khi tất cả các nguyên liệu đã được cắt thái và sẵn sàng thì chúng ta sẽ tiến hành trộn bột, nhưng mà trước hết thì đừng quên làm nóng lò ở nhiệt độ khoảng 175 đến 180 độ C, chế độ 2 lửa. Với món bánh này thì chúng ta sẽ chuẩn bị 2 chiếc âu để trộn hai phần nguyên liệu. Ở trong âu đầu tiên chúng ta sẽ cho tất cả các nguyên liệu khô gồm bột mì, đường, muối và bột nở rồi trộn thật đều. Ở trong chiếc âu còn lại chúng ta sẽ cho toàn bộ nguyên liệu ướt gồm sữa giấm, bơ đun chảy và trứng. Chúng ta sẽ trộn thật đều cho tất cả các nguyên liệu này hòa quyện và cuối cùng là chúng ta cho xúc xích cùng với hành lá vào. Nếu như thích thì các bạn có thể cho một ít phô mát bào vụn vào trong âu này và một ít rau như là các loại hạt ngô hay là hạt đậu nữa. Sau khi chúng ta đã có cả âu nguyên liệu khô và nguyên liệu ướt đã sẵn sàng thì chúng ta sẽ làm bước cuối cùng, đó là trộn hai loại nguyên liệu này với nhau. Ở bước này các bạn lưu ý là chúng ta chỉ cần trộn vừa đủ để làm ướt các nguyên liệu khô, chứ chúng ta không cần trộn tới khi mà hỗn hợp có độ mịn và mượt. Kể cả nếu như hỗn hợp có hơi lồi nhổn một chút thì cũng không sao, bởi vì nếu chúng ta càng trộn nhiều và càng trộn kỹ thì bánh càng dễ bị chai và dai sau khi nướng. Bước tiếp theo là chúng ta sẽ chia bột vào từng khuôn. Đầu tiên chúng ta sẽ đổ vào mỗi khuôn khoảng 1 thìa bột. Và tiếp theo thì ta đập vào khuôn một quả trứng. Quả trứng này thì nếu như khuôn của chúng ta là loại nhỏ như là dạng khuôn muffin hay là khuôn mình đựng ở trên hình thì chúng ta có thể dùng trứng gà so nhỏ một chút, như vậy thì phần trứng nó sẽ không choán quá nhiều chỗ ở trong khuôn. Sau khi đã đập hết trứng vào khuôn thì chúng ta sẽ phủ lên mỗi khuôn khoảng thêm 1,5 đến 2 thìa bột nữa. Cuối cùng thì chúng ta sẽ phủ phô mát, xúc xích và hành lá lên trên. Ở trong hình thì mình dùng một loại khuôn silicone cỡ trung bình. Ưu điểm của loại khuôn này là mình không cần phải chống dính khuôn, và sau khi nướng xong thì mình chỉ cần úp ngược là bánh sẽ tự rơi ra khỏi khuôn, lấy bánh ra rất dễ dàng. Tuy nhiên các bạn có thể sử dụng bất kỳ loại khuôn nào mà sẵn có ở trong bếp, như là khuôn cupcake, khuôn muffin hay là các loại khuôn làm bánh mì nhỏ. Có một lưu ý là nếu như khuôn của chúng ta là khuôn kim loại thì các bạn nhớ chống dính khuôn trước khi làm bánh. Chúng ta sẽ nướng bánh ở khoảng tầm 175 độ C trong 10 đến 12 phút tùy vào độ lớn của bánh. Nếu như bạn cũng nướng bánh ở trong 6 khuôn như mình thì sau khoảng tầm 8 đến 10 phút là chúng ta sẽ có món bánh chín với trứng lòng đào. Còn nếu như chúng ta để đến tầm 12 phút thì trứng sẽ chín hoàn toàn. Lượng bột ở trong bánh này không quá nhiều nên chúng ta cần theo dõi thời gian nướng sao cho bánh vừa đủ chín. Bởi vì chỉ cần nướng lâu hơn một chút thôi thì bánh cũng có thể bị khô, và bánh khô thì sẽ kéo theo một vấn đề là dễ bị dai và chai nữa. Món bánh này ngon nhất là khi bánh còn nóng hổi, bởi vì khi ấy thì format vẫn còn đang chảy và chúng ta có thể tận hưởng những sợi format kéo dài giống như là khi chúng ta ăn pizza.
Nếu như chúng ta để bánh qua ngày thì trước khi ăn bạn có thể quay bánh ở trong lò vi sóng khoảng vài chục giây để bánh nóng ấm trở lại, như vậy thì mùi vị của bánh sẽ ngon hơn. Và vừa rồi là cách làm của món bánh mà mình tạm gọi là bánh muffin mặn để ăn sáng. Xin chúc các bạn thành công với món bánh này, và nếu như yêu thích món bánh này thì hãy chia sẻ thành phẩm của mình với cả các bạn bè của Savory Days nhé. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin hẹn gặp lại các bạn ở trong các video tiếp theo của Savory Days.